Ok, xin chào, mình là Leo Excel và trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn một cái mà mình biết rằng nhiều bạn đang thắc mắc. Đấy là làm thế nào để khi mà chúng ta kết nối những dịch vụ Google với N8N hoặc là với bất kỳ những cái công cụ tự động hóa nào thì chúng ta không cần phải đi đăng nhập lại, không cần phải đi xác thực lại sau 7 ngày. Thì chẳng hạn như là các bạn sử dụng những dịch vụ như Google Sheet này hay là Google Mail này hay là Calendar này thì mình biết là nhiều bạn đang bị cái vấn đề đấy là cứ 7 ngày thì cái luồng tự động các bạn nó không chạy nữa và chúng ta sẽ phải vào chúng ta chạy lại, sau đấy nó sẽ hiển thị ra một cái màn hình xác thực và các bạn sẽ cần phải ấn vào để cho nó xác thực lại một lần. Đấy thì trong video này mình sẽ giải thích cho các bạn nhé. Thì trước đây thì mình có làm cái video đấy là kết nối N8N với cả Google và mình có hướng dẫn các bạn tạo một cái Google App này, mình có hướng dẫn các bạn là kết nối vào N8N như nào, nhưng mà mình chưa nói tới cái đoạn này, chưa nói tới cái việc mà làm thế nào để chúng ta vượt được qua cái giới hạn 7 ngày á. Rồi thì như mọi khi đấy là mình sẽ đi thực hành trước và mình sẽ đi giải thích sau nhé. Ở đây các bạn đang thấy là mình đang có một cái app đấy là N8N Test, và các bạn nếu mà chưa biết tạo app như thế nào thì các bạn có thể xem lại clip trước, hoặc tí nữa mình sẽ tạo lại cho các bạn cái app. Đấy thì đây là cái app của mình, N8N Test, và các bạn đang nhìn thấy nó là publishing status này, đấy là in production mode. Đó. Và ở đây thì mình có một cái workflow. Cái workflow nó rất là đơn giản, nó sẽ làm công việc đấy là nó đọc những cái dòng ở trong một cái sheet. Đấy. Và ở đây thì cái credential này của mình nó chính là cái credential lấy từ đây. Đó. Mình sẽ lấy cái credential từ cái phần OAuth consent screen. Ở đây ở trong phần credential này, đơn giản là mình sẽ đi lấy client ID, client secret, và lấy như thế nào và đưa vào đâu thì ở clip trước cũng có nói nhé. Rồi thế thì khi mà mình chạy cái workflow này thì các bạn sẽ thấy rằng cái workflow này nó sẽ chạy thôi. Mình ấn test này. Đấy. Khi mà mình ấn test thì nó chạy bình thường. Và các bạn có thể nhìn thấy rằng đây là cái lịch sử execution của mình. Và cái lịch sử này á thì mình chạy cái workflow này từ những cái ngày từ ngày 20 tháng 7 cơ. Đấy, mình bắt đầu mình chạy. Và đến hôm nay là mùng 2 tháng 8 và các bạn có thể thấy rằng khi mà mình chạy thì nó không hiển thị ra bất kỳ một cái màn hình nào cả. Đó. Thì có nghĩa là mình đã vượt qua được giới hạn 7 ngày rồi. Vậy thì tại sao mình vượt được như thế? Thì cái câu trả lời ở đây đấy là cái app của mình nó được publish rồi. Đấy. Thì nó khi mà nó publish thì các bạn sẽ không còn gặp cái vấn đề 7 ngày nữa. Vậy thì tại sao mình publish được? Thì các bạn cũng biết rằng khi mà chúng ta publish á, chúng ta sẽ gặp một cái đấy, các bạn sẽ cần phải xác thực. Đấy. Các bạn sẽ cần phải xác thực nếu mà các bạn đưa ra những cái scope, các bạn đưa những cái scope vào. Ở đây, ở trong phần data access này. Đấy. Thì khi mà các bạn đưa những cái scope ở đây để nó có thể truy cập được vào những dịch vụ, ví dụ như chúng ta tìm kiếm Google Drive này, hay là chúng ta tìm kiếm ví dụ như Google Sheet API này, hoặc là những API khác, thì nó sẽ tính vào những cái scope này, đấy là non sensitive này, hay sensitive hay restricted. Đấy. Thì các bạn đừng add một cái gì vào đây cả. Đấy. Các bạn bỏ hết những cái đi. Đấy. Và sau đấy thì các bạn quay lại đây, các bạn đưa vào production thì nó sẽ hoạt động bình thường. Đó. Thì lúc ấy các bạn sẽ không gặp cái vấn đề về 7 ngày nữa. Còn tại sao thì bây giờ chúng ta có thể test luôn. Đấy là mình sẽ cùng các bạn chúng ta tạo ra một cái app mới nhé. Đấy, thì ở đây bây giờ mình sẽ chọn new project này. Đó, xong rồi bây giờ cái project name ví dụ như là test 7 ngày N8N. Đấy, một cái tên rất là vô thưởng vô phạt thôi. Rồi, create này. Sau đấy thì chúng ta sẽ chờ một chút để cho nó tạo nhé. Mình sẽ chọn vào đây, đấy, select project này, test 7 ngày N8N. Và bây giờ thì mình sẽ cần phải đi làm cái công việc đấy, mình sẽ phải đi setup cái OAuth consent screen ở đây. Đó, mình setup một cái, mình sẽ đặt cho nó đấy là test 7 ngày N8N. Thì cái này thì nó hoàn toàn nó là nội dung của video lần trước, thì các bạn có thể xem lại, hoặc là ở đây mình sẽ chọn đây là external này. Ok, next này. Contact email thì mình cũng sẽ để cái email của mình. Đó, finish. Rồi continue create. Rồi đến cái đoạn này. Đấy, thì bây giờ mình sẽ chờ nó tạo này. Ok, đến đây thì chúng ta sẽ có đấy là chúng ta sẽ create our client ở đây. Và bây giờ mình sẽ chọn đấy là web application, và web name thì mình cũng sẽ để một cái vô thưởng vô phạt tới test N8N 7 ngày. Sau đấy là mình sẽ phải authorize một cái redirect URI của mình, thì nó sẽ là cái gì? Thì cái URI của mình nó sẽ là cái này. Mình sẽ phải đi mở lại cái phần này một chút. Đấy. Đây. Copy cái này, copy cái đường link này vào nhé. N8N, xlg.net, REST, credential callback vân vân. Thì cái này các bạn đang sử dụng N8N, cái redirect URL các bạn nó là cái gì thì các bạn copy nó vào. Sau đấy các bạn sẽ dán vào đây. Rồi, và chúng ta sẽ ấn create. Thì sau khi các bạn đã chọn create xong, các bạn có thể ấn ok. Rồi, xong. Đây thì mình sẽ có một cái đấy là client ID và client secret. Thì bây giờ mình sẽ tạo lại cho các bạn hẳn một cái workflow mới nhé.
Rồi, và chúng ta sẽ trigger manually, và tiếp theo là chúng ta sẽ để đấy là Google Sheet chẳng hạn. Đấy, và bây giờ mình sẽ làm cái công việc đấy, mình sẽ đi đọc những cái dòng ở trong sheet thôi. Và bây giờ thì mình sẽ đi tạo một cái credential mới. Ở trong này thì mình sẽ đặt tên cho nó đỡ bị trùng, đấy là test về cái Google Cloud Service. Đó, đặt tên như thế này cho nó không bị nhầm lẫn. Rồi, và bây giờ mình sẽ đi copy để client ID và client secret vào đây, thì mình sẽ đi copy client ID. Và bây giờ là client secret. Đó, sau đấy mình chọn sign in with Google. Thì khi mà mình ấn vào đây nhá, các bạn để ý kỹ đoạn này này. Mình chọn vào đây, các bạn sẽ thấy rằng đấy, cái này nó đang gặp vấn đề, đấy là mình vẫn thiếu cái bước, đấy là mình sẽ cần phải quay lại đây này. Mình quay lại cái phần audience ở đây. Đấy. Thì bình thường á, ở cái video trước thì mình hướng dẫn các bạn là chúng ta sẽ phải thêm cái email của chúng ta vào user, đúng không? Và test user, đúng không? Nhưng ở đây á thì mình sẽ chọn đấy là publish app này. Đấy. Mình không thêm bất kỳ một cái scope nào vào đây nhá. Mình chỉ đơn giản đấy là mình chọn publish app mà thôi, và mình ấn confirm. Đó. Rồi. Đấy, khi mà mình ấn một cái thì nó đã ở trong cái production mode luôn rồi. Và bây giờ mình quay lại đây và mình chọn sign in with Google. Đấy. Và bây giờ mình sẽ chọn cái tài khoản của mình. Đó, thì các bạn thấy không? Đến lúc này nó sẽ có một cái dòng đấy là Google chưa verify cái app này. Và nó bảo là ok, mình ấn advanced thôi. Nếu mà mình hiểu cái rủi ro và mình tin tưởng cái người developer là chính là bản thân mình á, thì ok, mình sẽ chọn đấy là go to excelogy.net unsafe, và bây giờ mình sẽ chọn select all này, continue này. Đấy, thì lúc này mình connect được rồi, mình connect xong rồi, mình đã thành công. Đó, và bây giờ thì mình sẽ chọn đấy là get row. Thì lúc này nhá, nó vẫn sẽ có một cái vấn đề đấy là tại vì sao nó bị cái này. Đấy là tại vì mình chưa enable cái API, cái Sheet API á. Các bạn hãy hiểu là cái app này bây giờ nó vào production mode rồi, nhưng mà mình vẫn chưa bật cho nó được phép sử dụng Google Sheet API. Thế nên là bây giờ mình sẽ phải quay trở lại ở đây, đấy là API and Service này. Sau đấy mình sẽ phải chọn đấy là enable API and Service ở đây, hoặc là mình sẽ phải tìm vào ở đây và mình sẽ gõ đấy là Google Sheet API. Đấy, mình sẽ gõ cái này vào, sau đấy mình sẽ phải chọn đấy là enable. Rồi bây giờ mình sẽ enable nó lên nhé. Đấy, chờ một chút để cho cái Sheet API nó bật lên. Rồi, và bây giờ Sheet API đã bật lên rồi thì mình sẽ quay lại đây và mình sẽ chọn mình sẽ cần phải load nó lại một chút nhé. Kiểm tra lại này, sign in lại một lần nữa này. Đấy, ok, advanced, rồi go to Excelogy, ok, rồi continue. Rồi, bây giờ sẽ thử lại xem liệu đã được chưa nhá. Cái này bây giờ Google Drive API, quên, mình sẽ cần phải bật thêm cái Google Drive API nữa. Quên nó, mình mới chỉ bật Google Sheet thôi, mình chưa bật đấy là Google Drive. Đấy, Google Drive API. Thì bây giờ mình cũng sẽ bật nó lên. Đó, enable Google Drive API lên. Rồi, chúng ta sẽ lại chờ một chút để cho nó bật lên nhé. Và bây giờ thì sẽ quay lại nào, check cho credential. Đấy, các bạn thấy không? Lúc này nó sẽ hiển thị ra toàn bộ những cái file của mình, toàn bộ những cái sheet của mình. Tại vì mình đã cho nó cái API rồi, mình đã enable nó lên rồi. Đấy. Thế thì cái này các bạn có thể sử dụng được với email khác không? Được. Tất nhiên các bạn hoàn toàn có thể sử dụng được với một cái email khác. Thế đây mình sẽ thử cho các bạn nhé. n8n.net này. Mình sẽ thử, đây là một cái email khác của mình. Và bây giờ thì tạm thời mình sẽ lưu cái này lại nhé. Bỏ đi, không cần, cái này không cần lưu nữa. Rồi, reload lại. Thì lúc này chúng ta sẽ có được workflow 4 ở đây. Thế thì lúc này mình sẽ đi tạo một cái credential mới. Đấy. Thì đây mình sẽ cũng để là test như thế này thôi. Đấy, tí nữa mình sẽ xóa đi, nên mình sẽ không cần phải để lại làm gì. Thì lúc này đây mình sẽ đi lấy cái credential của nó, của cái này. Đấy. Rồi, và mình đưa nó vào đây, client ID và client secret mình sẽ đưa vào đây. Thì đến lúc này mình sẽ đăng nhập với cái tài khoản. Đấy, một cái tài khoản hoàn toàn khác nhé. Đó. Và các bạn sẽ thấy nó lại hiển thị ra một cái màn hình như thế này. Đó, chúng ta sẽ lại go to excelogy.net này, select all này. Đấy, thì lúc này chúng ta đã cấp phép cho cái việc để chúng ta thao tác với cả Google Sheet các thứ thông qua cái app này của mình. Đấy, và bây giờ mình sẽ chọn này, thì các bạn sẽ thấy rằng đây là tất cả những cái sheet khác của mình. Đấy, nó sẽ hoàn toàn khác với cả cái email kia.
Đó, thế thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là cái app này bây giờ các bạn có thể sử dụng được cho nhiều người hơn. Các bạn sẽ không bị cái vấn đề 7 ngày nữa. Tại vì sao? Tại vì nó đã ở trong cái production rồi. Rồi bây giờ quay trở lại ở đây thì các bạn sẽ thấy rằng khi mà mình chọn lại vào audience này thì ở đây chúng ta sẽ có cái allow user cap. Thì cái này các bạn có thể sử dụng để cho 100 người. Đấy. Ok, thì đấy là toàn bộ nội dung của video lần này. Thực ra cũng chưa hẳn. Bây giờ đến phần giải thích nhé. Rồi, để mà giải thích cho các bạn thì ở đây á, ở đây đầu tiên là nhá, mình sẽ nói về cái việc đấy là cái unverified app screen á, cái màn hình mà có cái dấu cảnh báo các bạn nhìn thấy á. Tại sao nó là unverified? Tại vì các bạn không làm cái bước xác thực. Đấy. Chẳng hạn nhé, bây giờ mình cho cái app này nó back lại test này, mình confirm nó này. Đấy, sau đấy là ở trong cái phần data asset này mình khai báo cái scope. Thì ở đây chúng ta sẽ có những cái scope nó sẽ chia thành 3 phần, đấy là non sensitive, sensitive và restricted. Thì cái restrict này và cái sensitive này thì các bạn sẽ cần phải đi qua xác thực. Đấy. Còn cái non sensitive thì các bạn có thể add bao nhiêu cái vào cũng được, mà các bạn đi publish lên các bạn sẽ không cần phải xác thực. Chẳng hạn như bây giờ mình sẽ add thử một cái restrict vào nhá. Mình sẽ tìm xem nào bây giờ cái gì nó có thể restrict nhỉ. Thử xem Google Sheet mình cứ add một loạt vào đi. Đấy, ở đây update này thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây chúng ta sẽ có, đấy là chỉ có cái Google Drive API, cái scope đấy là drive.install ở đây thì nó là non sensitive mà thôi. Còn lại thì nó hầu như nó sẽ sensitive và restrict. Và khi mình lưu như thế này nhá, mình lưu và mình chọn lại đây publish này, đấy, ấn confirm này, thì các bạn sẽ thấy rằng lúc này á, cái app của mình nó sẽ không được publish mà nó yêu cầu đấy là cần phải được xác thực. Đấy. Cần xác thực thì lúc này mình sẽ cần phải đến verification center ở đây và mình sẽ phải chuẩn bị những giấy tờ để mình xác thực. Thế thì cái việc mà mình đưa cái này ra đây thì nó tác dụng gì? Thì nó có tác dụng để nó khai báo cho Google biết là cái app này của tôi sẽ sử dụng những cái scope này và tôi sẽ sử dụng với mục đích như này như kia. Đấy, thì lúc ấy mình sẽ đi qua xác thực. Vậy thì cái việc xác thực và cái việc không xác thực thì nó sẽ thể hiện khác nhau ở chỗ nào? Thì cái việc mà các bạn publish cái app ấy, mà các bạn không khai báo, các bạn không xác thực, đấy, thì cái lúc mà một user nào đấy họ truy cập vào thì nó sẽ hiển thị ra một cái màn hình cảnh báo như thế. Còn trong trường hợp mà các bạn đã xác thực nhé, các bạn đã xác thực thì nó sẽ như này này. Thì đây là n8n.io thì các bạn đều biết rồi đúng không? Và đây là cloud của n8n. Đấy, thì các bạn sẽ có 14 ngày dùng thử. Đây là bản cloud. Và với bản cloud này khi mà mình tạo một cái workflow nhá, xong ở đây mình cũng chọn đấy là Google Sheet này. Đấy, mình cũng chọn tương tự GetRow này. Và mình sẽ chọn một cái Credential Connect này. Xong là bây giờ mình sẽ đi tạo một cái Credential mới này. Các bạn sẽ thấy rằng lúc này nó không hỏi client ID, client secret. Và khi mình ấn sign in thì lúc này á, đấy các bạn thấy không? Lúc này nó sẽ hiển thị đấy là n8n.cloud chứ nó không hiển thị cái project của mình. Và khi mình chọn của mình này, đấy, thì lúc này nó không có cái màn hình mà cảnh báo nữa, mà nó hiển thị luôn đấy là N8N Cloud muốn truy cập vào những cái thông tin này. Đấy, và mình ấn continue. Đấy. Thì lúc này là xong luôn. Và bây giờ thì mình hoàn toàn mình có thể đấy là mình sử dụng được cái node Google Sheet rồi. Đấy. Thì đây là một cái trường hợp của cái app nó đã xác thực rồi nhé. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là cái công ty N8N này người ta cũng tạo một cái app như chúng ta đang tạo thôi. Đây, N8N họ cũng tạo một cái app như thế này. Và tên của nó có thể là n8n.cloud. Đấy. Thì khi mà họ tạo xong họ khai báo những cái scope như thế này. Đó, và họ đi qua cái bước xác thực và họ đã được Google xác thực. Có nghĩa là Google đã đảm bảo rằng công ty này họ đã cung cấp đầy đủ là họ truy cập vào những cái scope như thế này, họ dùng cái dữ liệu các bạn với mục đích như thế nào này, xong rồi công ty ra sao này. Đấy, có nghĩa là đây là một bên mà họ đã vượt qua được cái bước xác thực của Google. Đấy. Và tương tự nhá, cái này mở rộng thêm một chút, tương tự đấy là nếu mà các bạn sử dụng những cái bên ví dụ như là Haravan này cho trên Meta Messenger này, hoặc là các bạn sử dụng những cái bên dịch vụ khác mà cũng liên quan tới Google hoặc là liên quan đến Facebook thì thường là họ cũng đã làm qua cái bước xác thực này rồi. Đấy, có nghĩa là họ đã phải đi đăng ký xong rồi họ đã xác thực ok hết rồi, thì chứng minh được là ok đây là một cái công ty và họ sử dụng thông tin nhằm vào mục đích như nào họ đã vượt qua rồi, và người dùng thì có thể yên tâm mà sử dụng được cái của họ. Thực ra yên tâm hay không thì mình không biết, cái đấy là
do công ty đấy họ có thực sự là họ tốt hay không đấy. Nhưng mà nói chung là cái vấn đề là việc các bạn không xác thực thì cũng được, các bạn vẫn publish được cái app của các bạn đấy, các bạn vẫn đưa nó lên production được. Nhưng mà nếu mà các bạn đưa cho những người khác, người ta cùng sử dụng á, thì người ta sẽ luôn luôn thấy một cái đấy là cái app này nó chưa được xác thực đấy. Sẽ luôn luôn có một cái cảnh báo từ Google. Thế còn nếu mà các bạn thấy là ok, tôi chấp nhận được rủi ro, tôi tin tưởng vào app này, hoặc là app này do tôi tự làm nên chẳng có vấn đề gì cả, thì các bạn làm như thế thoải mái. Và cái việc mà các bạn đưa vào trong production này thì nó sẽ giúp cho các bạn không bị giới hạn 7 ngày nữa. Và đấy, kết quả như thế nào thì lúc nãy mình có cho các bạn xem rồi đấy. À không phải cái luồng này, cái luồng workflow 4 của mình. Đấy, đại loại là như thế. Thì bây giờ giải thích lại một chút nhá. Đấy là tại sao lại là 7 ngày trước khi kết thúc video. Thì thực ra cái này thì các bạn xem video trước mình có giải thích rồi, nhưng video này mình sẽ giải thích lại cho các bạn một chút. Đấy là tại sao lại là 7 ngày. Thì 7 ngày á, đấy là để các bạn lấy cái refresh token. Đấy. Thì ở đây các bạn sẽ thấy là OAuth, ví dụ nhá, mình search là OAuth Google này. Đấy, các bạn tìm kiếm mục hình ảnh này. Đấy, thì họ sẽ cho các bạn xem cái này. Đây. Thì đây, các bạn sẽ phải tìm để refresh token. Đây nó sẽ có một cái quy trình cho các bạn. Đấy. Hoặc là một cái, thử xem cái này đi, cái này có thể đây. Đây nhá, đây là cái quy trình cho các bạn. Mình sẽ mở cái ảnh này to lên cho các bạn nhìn thấy. Đấy, khi mà các bạn đi xác thực đấy, thì N8N này hay là những cái phần mềm mà low code automation khác, họ đã viết cho các bạn phần code để các bạn đang làm việc với giao diện thôi. Thì cái mà nó ở đằng sau cái việc mà khi các bạn đi xác thực, không phải xác thực mà khi mà các bạn tạo một cái app xong các bạn làm tất cả các bước như là nhập client ID, client secret nó như thế nào. Thì có nghĩa là đầu tiên là các bạn tạo một cái app, đúng không? Xong rồi các bạn sẽ gửi những cái thông tin lên cho nó. Ở đây, đây chúng ta sẽ nhìn cái ảnh này cho nó dễ hình dung hơn nhé. Đấy là ở đây thì các bạn sẽ có, đấy là app các bạn này, các bạn sẽ gửi một cái request token lên trên Google Server đó. Và lúc này thì các bạn sẽ cần phải có một cái là user login và consent này. Thì đây là cái bước mà khi mà cái màn hình các bạn nó hiển thị lên một cái màn hình nhỏ nhỏ á, đấy, cái màn hình consent, thì các bạn hãy hiểu đơn giản như thế nhá. Thì lúc ấy các bạn ấn đồng ý thì Google họ sẽ Google Server sẽ trả về cho các bạn một cái gọi là authorization code. Và các bạn lấy cái authorization code này các bạn kết hợp với cả những cái thông tin của các bạn, đấy là client ID, client secret đấy, xong các bạn sẽ đi exchange cái code đấy, thì các bạn sẽ nhận được một cái token. Thì cái token này nó gọi là access token. Và cái access token này, cái thời gian tồn tại của nó là 1 tiếng. Các bạn nhớ nhá, 1 tiếng. Đấy, nó chỉ là 1 tiếng thôi. Thế thì tại vì sao mà hết 1 tiếng rồi các bạn vẫn gọi được cái đấy, các bạn vẫn có thể sử dụng được. Đấy là vì khi mà các bạn được trả về không chỉ có một cái gọi là access token nhá, có 2 cái token trả về cho các bạn. Đấy. Đây. Thì lúc này khi mà các bạn trả về thì lúc này họ sẽ có thêm một cái nữa, đấy là đi kèm với access token sẽ là refresh token. Thì refresh token là gì? Refresh token là cái mà khi mà token cũ các bạn hết hạn, các bạn gửi refresh token lên trên Google thì Google họ sẽ biết là đây là cái app của bạn, đây không phải là app người khác, thì lúc ấy họ sẽ gửi trả cho bạn một cái token mới. Đấy. Thì khi mà các bạn làm việc với N8N thì họ đã code cho các bạn xong hết phần này rồi, thì các bạn chỉ thấy là chúng ta ấn vào nó vẫn chạy thôi. Nhưng mà cái thực sự ở đằng sau của nó đấy là nó sẽ kiểm tra. Đấy, nó sẽ kiểm tra xem là cái token của chúng ta còn hạn hay không. Nếu mà hết hạn rồi thì nó sẽ gửi đi cái refresh token và nó sẽ nhận về một cái token mới. Và cái token mới thì nó cũng sẽ chỉ có hạn trong 1 tiếng mà thôi. Đấy. Thế thì cái hết hạn đây là gì? Đây. Cái hết hạn ở đây là cái token của các bạn. Còn refresh token thì nó sẽ sống lâu hơn. Và cụ thể nó sống được 7 ngày. Nếu app của bạn ở trong tình trạng là test thì cái refresh token của bạn nó sẽ sống được 7 ngày. Và hết 7 ngày thì cái refresh token của bạn nó sẽ hết hạn. Và lúc đấy, bởi vì refresh token hết hạn thì các bạn gửi refresh token lên thì Google họ sẽ không trả về nữa, mà họ sẽ yêu cầu các bạn đăng nhập lại. Không hẳn đăng nhập lại mà họ sẽ yêu cầu các bạn sẽ phải đi consent lại, các bạn sẽ phải đi xác thực lại. Đấy, thì đấy là cái lý do mà các bạn khi mà cái app của bạn đang ở trong chế độ test thì cứ 7 ngày các bạn sẽ phải đi xác thực một lần. Đấy là vì 7 ngày là thời hạn của refresh token. Và khi mà các bạn đã lên được production mode rồi thì lúc ấy refresh token cái thời hạn của nó sẽ lâu hơn. Nếu mình nhớ không nhầm thì trong vòng 60 ngày
nếu các bạn không phát sinh bất kỳ một cái hành động nào, bất kỳ một cái công việc nào với cả cái app đấy, thì lúc ấy là refresh token mới hết hạn. Còn nếu trong 60 ngày các bạn cứ chạy thì nó sẽ luôn luôn nó còn hạn đó. Thì tóm lại thì đây là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay. Đấy là hướng dẫn các bạn tạo một cái app này, xong rồi các bạn đưa nó lên production mode này. Đấy, xong rồi nó sẽ giúp các bạn đấy là qua được cái 7 ngày. Và tại sao lại 7 ngày? Thì 7 ngày là do refresh token của bạn hết hạn. Ok, và đấy là một nội dung video ngày hôm nay.